không thể quên Phùng Thiệu Phong sao? Vài ngày trước, khi đang lướt điện thoại, tôi bất ngờ thấy tin Phùng Thiệu Phong sắp chính thức công bố phim mới và tôi sững sờ không hiểu sao. Trong trí nhớ của tôi, lần cuối cùng anh ấy được nhắc đến nhiều là 2 tháng trước khi có tần đồn về cuộc hôn nhân chóng vánh của anh ấy với Cảnh Điềm. Lúc đó, cả mạng đều bàn tán xôn xao, nhanh quá. Nhưng chưa đầy 48 giờ sau, cả hai bên đều nhanh chóng lên tiếng phủ nhận, nói rằng tất cả chỉ là hiểu lầm và cả hai đều còn độc thân. Nhìn anh ấy bây giờ, trong lúc bận rộn quảng bá phim mới, anh ấy còn bị chụp ảnh đưa con trai Siang Siang ra ngoài. Trong ảnh, anh ấy ăn mặc rất giản dị, chỉ một chiếc áo khoác đơn giản, tóc tai không được tạo kiểu cầu kỳ. Siang Siang nắm tay anh, và khi họ đi qua một chướng ngại vật đổ sập, anh ấy thậm chí còn chạy đến đỡ anh dậy. Nhiều người bình luận bên dưới, đứa trẻ này ngoan quá. Người khác nhận xét, Phùng Thiệu Phong giờ trông thật chững chạc, hoàn toàn không còn vẻ hào hoa phong nhã ngày xưa nữa. Quay lại với Triệu Lệ Dĩnh, câu chuyện lại hoàn toàn khác. Cô vừa giành được giải thưởng lớn tại giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng, trở thành nữ diễn viên đầu tiên sinh vào thập niên 1980 sở hữu cả 3 giải thưởng truyền hình lớn. Cô nhận được vô số hợp đồng quảng cáo và hợp tác với 10 công ty, đầu tư sinh lời. Xem các cuộc phỏng vấn của cô, tôi thấy được sự quyết tâm quen thuộc. Cô nói, hiện tại tôi chỉ muốn tập trung vào diễn xuất và diễn thật tốt từng vai diễn.